tục và liên tục đến chuyện mây tới toàn thể của quý vị khách mời trong buổi sáng tối hôm nay. Giờ vâng ạ, và ngày hôm nay thật tuyệt vời chốt đại gia đình và tình yêu cũng đã được nhân đôi đến gấp trăm gấp vạn lần rồi quý vị ạ. Đó là sự hiện diện của toàn thể của quý. Chúng ta đã không quản ngại đường xa xôi và chúng thể giao yêu thương bằng áo của mình được không quý vị? Và quý vị thân mến, và như theo ban tổ chức cái tài khoản sắp tới rằng theo bàn tiệc của đại gia đình còn rất là nhiều khoảng trống để kính mời quý vị khách quý. Chúng ta đi cùng nhanh chân trở về với hòm thư của đại gia đình, cùng nhau hoàn thiện nốt những thủ tục còn lại của mình ở phía ngoài hòm thư, và để rồi sẽ trở về với những hoàn tiệc của đại gia đình. Anh là đại của đại gia đình yêu thương của chúng ta và đại gia đình ông bà Quảng Hề và Liên Ngoan long trọng tổ chức lễ tân gia đại cát của mình, địa điểm tại bản Phong Sai, xã Nàng Nghiều, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La yêu thương của chúng ta. Và đến giờ phút trân trọng ở đây, lễ tân gia đại cát của đại gia chủ ông bà Quảng Hề, Liên Ngoan xin phép chính thức được bắt tay. Và chào các bạn chúc mừng được quý vị ơi. Đại gia chủ đã được lễ tân gia đi nào. Và chúng ta đi vào đi. Quý vị ạ, rất ơn quý vị thân mến. Và cái nơi trắng sư này xì này sai này đấy, chứ mà cái này là hơn nói nhưng nước cả việc cái bị hại hại con đâu đấy, thế nó bà điều kiện đây hơn nước ở hay bá hạ này vườn đi phí trăm chứ mấy cứ ý cứ ngay đúng đọc cũng lùng bàn tải na nữa thế là bánh bất chút thời gian má kem tòng có muôn ảnh ý ai sau thế nơi cả hôm đi sáng xưa xó cảm ơn phương tí phương nông thằng bánh bất chút thời gian mang là phải hảo hạng thảo kém bằng dưng phải ý ai sau ngắp nọc đi xuống khỏi thứ là mi tăng mang cày bất chút bất tu lên nữa cũng có cũng mẹ pì nọc ngày chú con nữa. Và xin mời hai bác sẽ di chuyển trở về với tháp bánh tình yêu đi ạ. Xin mời lại sống với hai em chị sẵn bác cái tháp bánh sẽ một sự làm bài đánh nào không thì là thủ tục viên này đi. Vâng, xin mời bác sẽ thắp lên ngọn lửa tình yêu ngày hôm nay ạ. Xin mời. Wow, tuyệt vời, một tràng tay được quý vị ơi. Vâng, cả đại gia đình chúng ta sẽ cùng xung họp trở về với tháp bánh ạ. Vâng, quá tuyệt vời luôn ạ. Ngọn lửa đã được bùng cháy tượng trưng cho tình nghĩa ngày hôm nay. Đại gia đình chúng ta sẽ luôn luôn hẳn gắn ạ. Và xin mời bác sẽ bỏ chiếc nến xuống đi ạ. Và xin mời bác sẽ kéo. Vâng ạ, cái này chắc chắn là cái gì đây ạ? Và hay là bác này, wow, những tờ tiền Premier. Thật tuyệt vời, kéo thật nhanh đi nào. Quý vị chúng ta vỗ tay đi nào. Vỗ tay thật nhanh đi nào, cố lên nào. Vâng ạ, những sợi dây hàn gắn tình nghĩa gia đình hạnh phúc ngày hôm nay. Treo vào cổ nhá, khoác lên cổ đi ạ, khoác lên cổ của mình đi ạ. Vâng ạ, khi nào mới hết đây chắc sáng mai mới hết rồi. Vâng ạ, làm tới cái mình số này sáng mai phía ơi. Cô chào ông Trinh như thế nào. Vâng ạ, quá tuyệt vời ạ. Vâng, một tràng vào tay đây là quý vị. Vâng, và xin mời đại gia đình chúng ta lại cùng nhau trở về vị trí cũ đi ạ. Vâng ạ, xin mời đại gia đình chúng ta trở về vị trí cũ đi ạ. Và xin mời món quà tiếp theo, gia đình vợ chồng Tô Huỳnh Hiệu. Và món quà tiếp theo và cuối cùng món quà cuối cùng của đại gia đình hôm nay. Vâng ạ, và người cháu này rất là tuyệt vời sẽ tặng cho ông một chiếc điện thoại. Điện thoại gì đây, iPhone 16 hay gì ạ? Vâng, tôi chào các bạn cháu Kết ạ. Sau Kết đến từ thành phố Sơn La đã trở về với dân cáo trao món quà yêu thương của mình. Wow, tuyệt vời, vâng, chào mừng tất cả quý vị.
ngày hôm nay rất là hạnh phúc luôn ạ, rất món quà thật nhiều ý nghĩa và cũng như là những món quà thật là kỳ lạ và kỳ diệu đúng không ạ? Các bạn thân mến, sau những món quà là những ly rượu tình yêu. Vâng ạ. Lại sẽ mời hát chắc đi nào cái nào đây các chàng ơi, mời đó. Vâng ạ, và đại diện phía tới ban tổ chức một ít phút ạ. Xin lỗi bà mẹ cái nào hoàng sở đó trở lao vào đây. Tay đâu, tay đâu. Quý vị ơi, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, chúc mừng tân gia đại cát. Xin mời đại gia đình ạ, xin mời toàn thể quý vị. Ở mà nói hết, cũng xin phép chéo, xin mời.
จีติดอ่อนตอนปั้นเขากำติดอ่อนตอนเนียงเอ๋ยน้องเอ๋ยสาวสุรินทร์นงสินจันจรเนียงเนียงเจ้าหมูปีนากันดาน้องคงได้ยินถามหน่อยอยู่พินสาวสุรินทร์อีสานใต้ที่อยู่สกลนครเจองามงอนน้องคนขยันตามผิวพรรณแป้งอบปรุงผ้าถุงเจ้านุ่งสมส่วนช่างล้วนแต่น่ารักไรแม่นละผู้ใดได้มาถึงนี่เจอเมสีกันตรึม ปั้นเขาจีติดอ่อนตอนปั้นเขากำติดอ่อนตอนบองเอ๋ยอายเอ๋ยสาวสุรินทร์อินอีสานใต้บองเจ้าไปพี่เลอแรกเจออายมาบอกฮักเห็นหน้าอายอยากรู้จักมาฝากฮักน้องสาวสุรินทร์ที่อยู่เมืองสกลเป็นคนละผู้ไทยแน่บ่ฟังสำเนียงเพียงได้ยินทวินละทั้งใจน้องเมียงสุ่มเสียงละของอายวันสิ้นสาวสุรินทร์ได้ยินแล้วปลื้มลืมบ่ลงอายหนุ่มผู้ไทย ปั้นเขาจีติดอ่อนตอนปั้นเขากำติดอ่อนตอนเนียงเอ๋ยน้องเอ๋ยสาวสุรินทร์นงสินจนจรเนียงเนียงเจ้าหมูปีนากันดาน้องคงได้ยินถามหน่อยอยู่พินสาวสุรินทร์อีสานใต้ที่อยู่สกลนครเจองามงอนน้องคนขยันงามผิวพรรณแป้งอบปรุงผ้าถุงเจ้านุ่งสมส่วนช่างล้วนแต่น่ารักไรแม่นละผู้ใดได้มาถึงนี่เจอเมสีกัน